Đây, một con cá lóc nha mọi người. Con nào không? Hai con cá lóc rồi anh. Đây là thành quả của anh em mấy tiếng trời với ao đồ bắt cá nha mọi người. Đây, nguyên một xô cá luôn. Bắt bự lên nè. Bự nhất đâu? Bự nhất không có. Mày bự con cu không? Lên chào tất cả mọi người nha. Đây là anh em nè đi bắt cá. Dạ, anh em nè đi hết cầu nè, anh em theo bạn. Dạ, được cá mọi người. Mày gói không mọi người? Đây, đó cũng chưa có cầu luôn. Mới xây trên đây cũng cỡ gần 5 cầu. Mày vô cao nha mọi người. Đây là lúc anh em tụi tôi đi vô cao nha mọi người. Bay cao bên. Bay lên nè, bay lên. Bên. Đang ok anh này. Không đúng rồi. Đường này nó ghê quá. Hôm anh tôi xem có ai ở nhà ở ao không. Bữa giờ mưa gió mà. Chắc hôm qua mưa chim ta háo xuống anh. Chơi. Đây. Chuẩn bị nói rồi, review chuẩn bị. Anh em tụi tôi đang chuẩn bị lấy lưới giăng cao này nha mọi người. Đây, ao này cũng được lắm, không biết cá làm sao thôi. Đi dẫn qua lưới đó. Tôi muốn lắm là cần buộc vô cái nào đó. Kéo bên đây. Kéo nếu cút bên đây luôn. Dạ. Cái lần này với lần kia nha. Trời luôn kìa. Thấy không? Hết trời luôn anh. Nè nè nè, nó bự nữa kìa. Thấy không nè, đó ốc kìa. Đi mình đi qua bãi đi. Ốc nào? Khó. Trời. Quá trời ốc luôn mọi người. Mày đi mà lái đi ra mà đi xét quá. Rồi rồi Ngưng. Ngưng Lý ơi. Rồi hết rồi đó, tiếp. Đi mình lái đi vô đây rồi Lì. Từ. Thắng Lì ơi, rồi, cái tiếp. Chết cho. Từ. Chết bực. Ừ, chết bực lắm. Chết bự chứ bắn á. Bự mày bắn hả? Cái từ. Cứ lại đi, giăng nặng đi vô muốn đi. Rồi lát ba đằng mò đi. Mới giăng lưỡi xuống có cá. Rồi cu, nắm chị cu. Chị giật cái bụng. Dạ. Rồi. Chị. Rồi. Có cây này lấy ra luôn. Tới giờ lại đi. Mét nữa, 2 mét nữa. Được chưa? Rồi chung rồi đó. Rồi chung rồi đó. Lâu từ cái bé vô đây không? Còn lấy cái cây. Ôi, đây nè. Đó. Lưới dài quá trời dài luôn. Lưới 100 mét mà. Nó lúng tới để hãng. Đi lên đường đó luôn Lì ơi. Đi lên đường đó luôn đi. Tử lội nó chỉnh sợ ba cái rác nó lên đó. Đi lên đường đó luôn. Anh em tụi tôi qua ao bên kia mò cá nha mọi người. Nãy mới bắt chín được con cá nào. 4 ngón. 4 ngón nha mọi người. Chơi vô nha. Rồi. Đi. Ba kia mò cá. Trời mưa đường trơn. Mày ốc. Ốc bung nha mọi người, dạ. Đúng không? Hay. Review cho anh Nguyên.
ốc này về thì nó gần chấm hết bài luôn anh. Một đụng luôn nè. Quá trời ốc luôn. Tốt nè anh. À mình đi tháo đi nào. Đây xuống mò cá mọi người. Có mà. Xuống không? Mặt này. Cởi quần ra. Trời luôn. Cởi quần đi đâu. Dính được một con cá lóc nha mọi người. Đây review nè. Hai em đứng trên bờ hôm qua bên ngay chỗ mảnh đó anh. Đường gì đâu. Trơn quá. Em tôi mới bắt được con cá nha mọi người. Vô rồi. Rồi. Mới vô thôi là được mấy con cá mấy ngọc. Giờ anh em đang đi mò. Như con cóc anh. Cóc rồi. Cóc cóc. Ngành tôi tốt bên kia là. Hai ngành tôi này mò cá. Được ghê quá. Dạ. Yeah. Rồi, ok luôn. Giờ mò cá vừa mò ốc. Giờ mà tôi mà bơi bên kia là tới nhà tôi bởi luôn. Đây, đen một cá. Đúng rồi. Xin luôn, có cá của anh. Có nghĩ đùng đùng đùng. Ờ, có vậy. Thêm cái ốc nè. Trời nè. Quả trời ốc luôn. Cá lóc. Cá lóc. Tôi trong người không luôn. Ừ, nó đang trong đây nè, đéo chạy đâu được hết á. Hai con luôn hả? Đây, một con cá lóc nữa nha mọi người. Một con nào không? Hai con cá lóc rồi anh. Đây. Ốc quá trời ốc luôn. お前はもう死んでいる. Ấy. À hên quá. Nên đủ má. Chịu tao lỗ vốn mà Vin. Hên anh. Giờ hết rồi. Má ngồi tôi sình không. Tôi là dưới đi mò cá, anh tôi trên đây là quăng ốc lên tụi lụm tôi bỏ bao rồi. Dạ. Cái lưới không dính cá hay sao anh? Đường đi sình đồ, trời mưa nữa. Trời. Lâu lâu anh em rảnh đồ mới đi bắt cá rồi chơi vui thôi. Chứ thường thường ở nhà rồi không. Đang tính đường đi mò cá, bắt cá nhiều cá hơn mọi người. Đây. Đúng rồi. Nhìn được. Cầm cái bịch nó đi treo kìa. Cầm giữ đồ luôn. Để đi, đủ mẹ ai lấy đâu. Nghe tay.
mới mang đang mò cá. Ê, quay cho mày ơi. Đủ quán cá bự rồi. Đây vô. Gì rên kia hả? Gì rên kia hả? Ông ăn được một cái. Cái đồng mới cái lâu để sao lên mệt quá. Sâu quá cái lòn má. Hàng sau, hàng sau. Đó rồi. Chào anh. Ấy trong tới đâu quăng cái xô tên đó rồi ấy trong lấy lại cái xô. Nước đủ má sâu quá. Thì nó khỏe hơn không? Đem tới. Bữa nào đủ má kiếm cái thùng 50 lít á, 30 lít á, chắc làm đủ mà khải cho mình cái xô. Ai ăn một cá. Ừ, ai bắt được cá phi đầu tiên. Ấy. Đường sình mới đắp, đây lên của ta không được mười. Thấy ai bắt được cá quậy liền nha. Dạ. Cái lớn quay cái nhỏ luôn, quay cho ba đồ khuôn má nó mặt lên hết mà. Nó kẹp quá hiểu không? Bự không anh? Bự mà. Vậy đó giờ em nghi ngờ chỗ này có cô là có thiệt á anh. Thử đi. Kìa, anh tu. Rồi. Ê, con cô mọi người. Rồi bu đi. Ê, coi chừng kìa anh đâu. Cái tay anh kìa, con kiến hay gì vậy? Kiến gì nè, tới cái kiến trời ơi, quá đi. Được con cô mọi người. Tay trên quá này ra luôn. Này từ từ nha. Có cá, có cá mọi người. Thấy chưa? Chụp đầu lưỡi dâu chưa? Đứng quanh quá, quanh quá. Để đừng có bẻ cây quá. Không mày không bẻ mà banh thần thôi thôi để tao mới lo cái được. Chặt luôn. Đúng chưa? Chưa banh nữa đi cái lồ má bự tay bự quá. Banh ra đi, cái mẹ nó tao nắm đi dầu xảy cái lồ nữa mà xảy. Mà tao đéo lấy được cái này. Cá bốn nằm ngon á, biến dội cái lồ má banh thần thôi. Tao bẻ cây luôn, bẻ gãy cây luôn. Tao đây. Cho mày giật lên cái á. Cá lớn. À, hết cỡ đó mày. Bây, tao nó dướng cái lồng kia đi. Từ nha. Giữ nó nắm được đầu rồi. Từ bóp nó. Bên được cái xô bên. Anh. Cá lớn. Cá lớn nha mọi người. Hết nhảy. Không, để đây, đưa uống cho mấy nước. Dạ. Còn lớn lắm anh. Bự lắm. Má này trường đúng không? Nè, anh xem. Anh xem con này là anh khủng luôn á. Coi chừng nhảy anh. Coi chừng nhảy. Có cá đó đấy, con bơm được bao nhiêu con bé á. Thôi bẻ mấy nhóm muốn mình bỏ trong thùng vô. Bẻ mấy nhóm muốn bị vô, bỏ vô. Không có đâu ba, nó không có cái cây cải đâu mà. Rồi hả? Ừ. Cái bắt ông anh cu. Mà hết ao qua bệnh dở lưới. Có mà xong. Người rồi dơ hết. Thủ. Được anh. Có cá là được, Ao đủ má cũng có hết rồi đó. Ai cũng có cá hết rồi. A few moments later. À, đây là thành quả của anh em mấy tiếng trời với ao đồ bắt cá nha mọi người. Dục thì mày nó đi. Đây. Nguyên một xô cá luôn. Bắt bự lên nè. Bự nhất đâu? Bự nhất không có. Mày bự con cu con tự. Bắt con cá gốc chết ra coi. Đụng máy dần hết. Em thấy đâu luôn á. Mẹ nó còn không đi. Má lậu ăn người tù luôn. Mấy
cái đồ này bắt cá đen dữ không? Bắt cá đen nha, bắt cá đen.